đây, xuống đây. Gió ra tắm mưa. Bây giờ sẽ chôn này gió ra tắm mưa. Ở chôn này gió ra mưa. Gió ra mưa. Lên cao, lên cao. Cô em đang rất hoang mang. Ra luôn, ra luôn, ra tiếp nữa. Ướt. Tụi em đã xuống. Cảm giác của em như thế nào? Sướng không? Sướng.